Xin chào tất cả các bạn. Trong video này, chúng ta sẽ cùng trải nghiệm một tựa game có lối chơi khá giống với trò đập niêu quen thuộc của Việt Nam. Nhiệm vụ của mình là di chuyển đến những món đồ được treo trong căn phòng và dùng gậy để đập vỡ chúng. Mỗi lần vung gậy, mình chỉ gây ra được có 10 sát thương. Sau khi các món đồ bị đập vỡ, sẽ có những món đồ chơi bị rơi xuống đất. Mình cần nhặt chúng lên và bán chúng để lấy tiền. Ngay trong ngày đầu tiên, mình chỉ kịp thu được 2 tấm thẻ đỏ và bán ra được 4 vàng. Mỗi khi kết thúc một ngày, mình có thể vào phần nghiên cứu để nâng cao kỹ năng. Để nâng cấp được mục sức mạnh, mình cần tới 5 vàng. Đổi lại, mỗi cú đập của mình sẽ được cộng thêm 5 sát thương. Những nâng cấp khác hiện tại vẫn đang bị khóa. Với số vàng đang có, mình vẫn chưa thể nâng cấp được bất kỳ kỹ năng nào. Vì vậy, mình đành tiếp tục bước sang ngày thứ hai. Ở thời điểm này, mỗi ngày chỉ kéo dài vỏn vẹn có 10 giây. Mình chỉ kịp đập vỡ 2 ngôi sao ở căn phòng thứ nhất thì ngày cũng kết thúc. Tuy nhiên, ngày hôm nay mình cũng kiếm thêm được 6 vàng. Có vẻ như thẻ đỏ bán được giá cao hơn so với chiếc sáo màu xanh. Sau đó mình tiến vào phòng nghiên cứu để nâng cấp sức mạnh, đồng thời nâng cấp tăng thời gian thêm 2,5 giây cho mỗi ngày. Mặc dù thời gian trong ngày thứ ba đã được tăng thêm, nhưng mình cũng chỉ kịp đặt chân sang căn phòng thứ hai thì thời gian đã kết thúc. Kết thúc ngày hôm nay thì mình nhận thêm được 6 vàng vào tài khoản. Sau đó mình quay lại phòng nghiên cứu để nâng cấp tốc độ di chuyển của nhân vật. Sang đến ngày thứ tư và thứ năm, mình vẫn chỉ quanh quẩn ở căn phòng đầu tiên để đập đồ, bởi vì đơn giản là chưa đủ thời gian để tiến tới các căn phòng tiếp theo. Trong 2 ngày liên tiếp, mình kiếm được tổng cộng 19 vàng. Ngay lập tức mình dùng số tiền này để nâng cấp thời gian thêm 2 lần. Kể từ bây giờ, mỗi ngày của mình đã được kéo dài lên 17,75 giây. Bước sang ngày thứ 6, với thời gian trong ngày đã được tăng lên đôi chút, mình đã có thể đập vỡ 3 hình ngôi sao trong một ngày. Nhờ đó, số lượng vàng kiếm được mỗi ngày cũng được tăng lên đáng kể. Ngay khi bước vào phòng nghiên cứu, người quản lý bất ngờ xuất hiện và trao cho mình cuốn Pinatopedia. Mình có thể nghiên cứu các đặc điểm của đồ chơi và các món đồ, từ hình dáng, mùi vị cho đến cảm giác khi chạm vào chúng. Cuốn sách này còn cung cấp thông tin chi tiết về những vật phẩm sẽ rơi ra khi phá vỡ các món đồ, cũng như lượng máu và số lần mà mình đã phá hủy. Ngoài ra, mình còn có thể truy cập vào mục tệp nhân viên, nơi hiển thị đầy đủ các chỉ số hiện tại của nhân vật, giúp mình theo dõi tiến trình và điều chỉnh lối chơi hiệu quả hơn. Mình cũng đã tích lũy đủ vàng để nâng cấp thời gian thêm một cấp và tiếp tục bước sang ngày kế tiếp. Ngay trong căn phòng đầu tiên, 2 ngôi sao được đặt cạnh nhau nên mình đã tranh thủ đập vỡ cả hai cùng lúc, rồi nhanh chóng tiến sang căn phòng thứ hai và dọn dẹp sạch chúng trước khi ngày kết thúc. Trong ngày hôm nay, mình nhận được một vật phẩm mới, đó là chú vịt cao su. Nhờ đập vỡ được hình trái tim, bán ra được với 3 vàng, đồng thời tổng số lượng vàng kiếm được lên đến 19 vàng trong một ngày. Ngay sau đó, mình đã dùng số tiền này để nâng cấp sức mạnh cho mỗi cú đập. Từ thời điểm này trở đi, mỗi cú đập của mình gây ra được 20 sát thương. Chỉ cần 2 lần đập là mình đã có thể phá vỡ được một ngôi sao, giúp mình nhanh chóng phá hủy chúng, tiến sâu hơn vào các căn phòng kế tiếp. Trong những ngày tiếp theo, mình tiếp tục tiến sâu vào các căn phòng, cố gắng đập vỡ toàn bộ các món đồ trước khi thời gian kết thúc để tích lũy vàng và nâng cấp. Chiến lược của mình vẫn xoay quanh việc tăng sức mạnh cho mỗi cú đập, nâng cấp tốc độ di chuyển và nâng cấp tăng thời gian cho mỗi ngày. Đến ngày thứ 17, mình đã tích lũy đủ vàng để mở khóa kỹ năng nắm tay, đảm bảo rằng 2 vật phẩm trong cùng một phòng sẽ luôn được đặt cạnh nhau. Nhờ đó mình có thể phá hủy chúng nhanh hơn, tiết kiệm đáng kể thời gian và tối ưu hiệu quả trong mỗi lượt chơi. Trong ngày hôm nay, mình cũng đã mở khóa được thêm 2 kỹ năng mới, đó là mỗi khi đập một món đồ, số lượng đồ rơi ra sẽ tăng thêm 1, và sau mỗi 6 đòn đánh kế tiếp sẽ được nhân đôi sát thương, giúp tốc độ phá hủy tăng lên rõ rệt. Đến ngày thứ 20, mình đã tiến được vào căn phòng thứ 5. Khung cảnh ở đây trông giống như một nghĩa địa u ám. Sau khi đập vỡ được tấm bia mộ trong căn phòng này, mình đã nhận được 3 điểm màu đỏ chưa rõ công dụng, đồng thời mở khóa được thành tựu hãy yên nghỉ khi lần đầu tiên phá hủy tấm bia đá này. Nhờ số điểm màu đỏ kiếm được, mình đã có thể nâng cấp kỹ năng quản lý thời gian thứ hai, giúp tăng thêm hẳn 3 giây cho mỗi ngày, nâng tổng số thời gian hoạt động lên tới 38 giây. Trong những ngày tiếp theo, mình tiếp tục đập vỡ các món đồ, tìm kiếm thêm những loại đồ chơi mới để bán kiếm tiền và nâng cấp các kỹ năng lên cấp cao hơn. Đến ngày thứ 28, người quản lý lại một lần nữa xuất hiện và khẳng định rằng mình không phải chịu bất kỳ trách nhiệm nào khi phá vỡ những tấm bia mộ này. Vì vậy, mình hoàn toàn có thể thoải mái đập vỡ chúng để thu thập thêm điểm màu đỏ, phục vụ cho việc nâng cấp các mục nghiên cứu. Từ thời điểm đó trở đi, mỗi ngày mình có thể kiếm được trung bình hơn 200 vàng, cho phép mình liên tục nâng cấp các kỹ năng một cách nhanh chóng. Và đến ngày thứ 33, mình đã đủ mạnh để tiến sâu vào căn phòng thứ 8 chỉ trong một ngày. Hôm nay, người quản lý lại một lần nữa xuất hiện, khen ngợi mình vì những nỗ lực không ngừng trong công việc, đồng thời đưa ra một lời đề nghị về tương lai của mình trong công ty. Nếu mình có thể tiến được tới căn phòng thứ 10, càng tiến sâu vào bên trong, những món đồ chơi mới mình thu thập được ngày càng trở nên có giá trị và có số lượng nhiều hơn. Ở thời điểm hiện tại, điểm màu đỏ chỉ có thể kiếm được tại căn phòng thứ 5 khi mình đập vỡ tấm bia mộ, đồng nghĩa với việc mỗi ngày mình chỉ có thể nhận được tối đa 3 điểm. Đến ngày thứ 49, mình đã tích lũy được một lượng vàng lớn. Ngay lập tức, mình dùng số vàng này để nâng cấp kỹ năng sức mạnh 2 lên cấp cao hơn. Bên cạnh đó, mình còn mở khóa được thêm 2 kỹ năng mới. Mỗi khi đánh trúng một món đồ, sẽ có một món đồ ngẫu nhiên trong căn phòng bị gây thêm 5 sát thương, và mỗi khi một món đồ bị phá hủy, có 20% tỷ lệ gây ra 10 sát thương cho một món đồ cùng loại trong phòng. Đến ngày thứ 51, sau khi mình kịp thời đập vỡ toàn bộ các món đồ hình đầu lâu trong căn phòng thứ 10, trước khi ngày kết thúc, hệ thống ngay lập tức thông báo rằng mình đã vượt qua khu vực thứ nhất. Phần thưởng nhận được là một điểm màu tím, có vẻ như đây chính là loại điểm hiếm nhất trong trò chơi này. Mình cũng kiếm được tới 789 vàng và mình cũng nhận được thành tựu vượt qua thời gian thử việc.
người quản lý da đen cũng xuất hiện để chúc mừng mình đã hoàn thành giai đoạn thử việc, đồng thời giao cho mình một loạt nhiệm vụ mới. Sau khi hoàn thành những nhiệm vụ này, mình sẽ nhận được một lượng lớn tài nguyên để nâng cấp nhân vật. Ngoài ra, trong mỗi phần thưởng có xuất hiện một tấm vé hình chữ S. Tấm vé này cho phép mình nhận ngẫu nhiên một trang phục cho nhân vật, giúp mình thay đổi ngoại hình một cách mới mẻ hơn. Bước sang khu vực thứ hai, các món đồ đã được thay đổi hoàn toàn, đồng thời lượng máu của chúng cũng được tăng lên đáng kể. Với quỹ thời gian hiện tại, mình chỉ có thể tiến tới căn phòng thứ tư trước khi ngày kết thúc. Những vật phẩm nhận được lúc này chủ yếu là đồ ăn. Trong ngày hôm nay thì mình cũng kiếm được tới hơn 2.000 vàng. Mình quyết định chi ra 3.000 vàng cùng với một điểm màu tím để nâng cấp kỹ năng nghĩa địa đỏ tươi. Kỹ năng này cho phép cứ mỗi 3 căn phòng sẽ xuất hiện một ngôi mộ, giúp mình thu thập thêm điểm màu đỏ nhanh chóng và ổn định hơn. Đến ngày thứ 56, sau khi phá vỡ toàn bộ những quả bí ngô trong căn phòng đầu tiên, hệ thống thông báo rằng mình đã hoàn thành một nhiệm vụ của công ty. Phần thưởng bao gồm là 400 vàng và một tấm vé hình chữ S. Nhờ tấm vé này, mình đã mở khóa được trang phục Team Worker và mình cũng nhận được thành tựu A Step for Skin. Sau khi thay trang phục mới, mình tiếp tục tiến tới các ngày tiếp theo để tiếp tục đập đồ. Đến mãi ngày thứ 79, mình mới có thể đập vỡ toàn bộ những con nhện trong căn phòng thứ 10, qua đó hoàn thành khu vực thứ hai và nhận thêm được một huy hiệu màu tím. Sau khi kết thúc khu vực này, mình cũng mở khóa được kỹ năng ném bom. Cứ mỗi 3 phòng lại xuất hiện một quả bom. Mình chỉ cần chạm vào nó và sau 3 giây quả bom này sẽ phát nổ. Tuy nhiên, sau khi trải nghiệm, mình cảm thấy kỹ năng này khá phế, không những hiệu quả không cao mà còn làm tốn thêm thời gian của mình. Trong ngày hôm nay, người quản lý da đen lại một lần nữa xuất hiện. Hắn cho biết đây chính là khu vực rạp chiếu phim, nơi vẫn còn lưu lại những dấu tích từ một giai đoạn đầy biến động trong lịch sử của công ty. Một số tài liệu chống nhân sự từng được sử dụng trong đợt sa thải trước đây có thể vẫn còn sót lại. Theo lời hắn, mình nên thử chạm vào chúng 1 hoặc 2 lần vì rất có thể chúng sẽ hữu ích cho nhiệm vụ phía trước. Kết thúc ngày hôm đó, mình cũng hoàn thành được nhiệm vụ phá vỡ 2.500 món đồ trong các căn phòng, nhận về 30 điểm màu đỏ cùng với một tấm vé đổi trang phục. Trong những ngày tiếp theo, mình tiếp tục miệt mài đập đồ và nâng cấp các kỹ năng. Tuy nhiên, điểm màu đỏ vẫn luôn trong tình trạng thiếu thốn, trở thành tài nguyên hiếm có nhất trong giai đoạn này. Đến ngày thứ 99, sau khi đập vỡ những viên kim cương trong căn phòng thứ 10, mình nhặt được một lượng lớn đồ chơi, đồng thời hoàn thành được khu vực thứ 3 và nhận thêm được một điểm màu tím. Riêng trong ngày hôm nay, mình cũng kiếm được khoảng 30.000 vàng. Tuy nhiên, so với chi phí nâng cấp các kỹ năng ở giai đoạn này thì số vàng này chỉ như muối bỏ biển. Vì vậy, mình tranh thủ nâng cấp một vài kỹ năng giá rẻ trước rồi nhanh chóng tiến vào khu vực tiếp theo để tiếp tục hành trình. Khu vực thứ tư có vẻ như là một quán rượu, nơi những món đồ chơi mình tìm được bắt đầu mang linh hồn. Mỗi món đồ chơi đều có điều kiện kích hoạt riêng và khi hoàn thành đúng điều kiện đó, phần thưởng sẽ được trao. Mình có thể kiểm tra điều kiện kích hoạt từng món đồ trong mục thông tin trên Pinatopedia. May mắn là những điều kiện này khá đơn giản để kích hoạt. Ở giai đoạn này, điểm màu xanh sẽ đóng vai trò rất quan trọng bởi chúng được dùng để nâng cấp các kỹ năng cấp cao. Đến ngày thứ 130, sát thương trong mỗi cú đập của mình đã vượt quá 300 sát thương. Nhờ đó, mình nhanh chóng tiến thẳng tới căn phòng thứ 10 và phá hủy toàn bộ đồ chơi trong căn phòng trước khi thời gian kết thúc. Hoàn thành khu vực này, mình nhận được thêm một điểm màu tím. Ngay trong ngày hôm đó, mình cũng nâng cấp được kỹ năng đồng hồ bấm giờ uy tín. Kỹ năng này cho phép mỗi khi vượt qua một căn phòng, thời gian trong ngày sẽ được cộng thêm bằng số uy tín hiện tại chia cho 4. Ở thời điểm này, mình đang ở khu vực thứ tư nên mỗi khi vượt qua một căn phòng mình sẽ được cộng thêm 1 giây. Không nhiều nhưng cũng giúp mình có thêm thời gian để xử lý hơn. Để thưởng cho sự nỗ lực không ngừng nghỉ của mình, người quản lý đã giao cho mình nhiệm vụ tiếp theo tại khu vực đồng cỏ của công ty. Đúng là tư bản điển hình, thưởng cho nhân viên chăm chỉ bằng phần thưởng nhiều việc hơn. Tại khu vực này, mỗi khi mình đập vỡ một tấm bia mộ, ngoài việc rơi ra điểm màu đỏ thì còn rơi ra các vật phẩm tăng cường. Hot dog sẽ tăng gấp đôi sát thương trong vòng 5 giây. Cup of Joe sẽ giúp tăng 1,5 tốc độ di chuyển trong vòng 5 giây. Và cuối cùng là Candy giúp nhân đôi tốc độ đánh trong vòng 5 giây. Mặc dù thời gian hiệu lực của các buff này không quá dài, nhưng chúng cũng giúp mình tiết kiệm được khá thời gian, đặc biệt là trong những căn phòng dày đặc đồ chơi. Ngày hôm nay, mình cũng mở khóa được nhánh kỹ năng phép thuật. Cứ mỗi 7 lần tung ra đòn đánh thì mình sẽ gây ra được thêm 60 sát thương cho đòn đánh tiếp theo. Đây thực sự là một con số khá lớn ở thời điểm này. Chỉ mất khoảng 10 ngày, mình đã phá hủy toàn bộ đồ vật trong căn phòng thứ 10, qua đó vượt qua khu vực này. Khu vực thứ 6 lại là một nhà tù. Không hiểu vì sao vừa mới được thưởng nghỉ ngơi ở đồng cỏ, mình đã phải vào tù để làm việc. Tại khu vực này, mình mở khóa được nhánh kỹ năng thanh nộ khí. Mỗi khi đập vỡ được một món đồ, thanh nộ khí này sẽ được sạc thêm. Và khi tích lũy đủ, nhân vật của mình sẽ giải phóng một vụ nổ xung quanh, gây sát thương lên toàn bộ các món đồ lân cận. Mình đã nhận được thành tựu kiểm soát cơn giận. Nhờ hiệu ứng này, mình có thể phá vỡ được các món đồ nhanh chóng hơn, từ đó tiến sâu vào những căn phòng phía sau một cách cực kỳ hiệu quả. Trong những ngày tiếp theo, mình tiếp tục đập đồ. Có thời điểm số vàng của mình kiếm được lên tới hơn 1 triệu, nhưng chừng đó cũng chỉ đủ nâng cấp vỏn vẹn 2 kỹ năng, rồi lại sạch túi ngay lập tức. Đến ngày thứ 165, mình đã phá vỡ toàn bộ những chiếc bánh quy hình người trong căn phòng thứ 10, qua đó vượt qua khu vực này. Riêng trong ngày hôm đó, mình thu về tới hơn 800 vàng.
Khu vực thứ 7 là một bể bơi, nơi tràn ngập những chiếc phao cứu hộ. Mình phải mất tới 15 ngày mới có thể hoàn thành được khu vực này. Cuối cùng mình tiến vào khu vực thứ 8, cũng là khu vực cuối cùng của trò chơi. Tại đây mình thấy xuất hiện một thanh màu đỏ, và mỗi khi mình đập vỡ một món đồ trong căn phòng, thanh này sẽ bị giảm đi. Có vẻ như đây chính là thanh máu của trùng cuối trong khu vực này. Đến ngày thứ 193, hệ thống thông báo rằng mình đã hoàn thành được mục tiêu cuối cùng của công ty giao phó, và phần thưởng nhận được là thành tựu mang tên nô lệ của tháng. Ngày thứ 194, sau khi tiến vào căn phòng thứ 8 tại khu vực này, mình đã nhận được thành tựu người sành đồ chơi khi thu thập đầy đủ toàn bộ các món đồ chơi trong tất cả các khu vực. Riêng trong ngày hôm đó, mình cũng kiếm được hơn 6 triệu vàng. Dù ở giai đoạn này, vàng đã không còn quá quan trọng nữa. Đến ngày thứ 198, mình tiến được tới căn phòng thứ 10 và lần đầu tiên chạm trán được với trùng cuối của khu vực. Tuy nhiên, mình chỉ kịp tung ra vài đòn đánh thì thời gian trong ngày cũng đã kết thúc. Mãi tới ngày thứ 203, sau một vài nâng cấp cần thiết, mình cuối cùng cũng đánh bại được con trùng cuối. Ngay sau đó, nhân vật của mình được chiếu sáng giữa trung tâm căn phòng, nhận về sự công nhận từ những sinh vật một mắt màu đỏ đang được xung quanh. Bất ngờ, một cỗ máy khổng lồ xuất hiện và bao trùm lấy mình. Những dây chuyền liên tục kéo phần đầu của mình sang bên phải, và lúc này mình mới nhận ra nhân vật của mình đã biến thành một món đồ chơi của chính công ty này. Đồng thời mình mở khóa được thành tựu chu kỳ của cuộc sống. Mình chỉ còn thiếu một thành tựu nữa để phá đảo hoàn toàn trò chơi này. Vì vậy, mình tiếp tục quay lại đập đồ, thu thập tài nguyên và nâng cấp nốt những kỹ năng còn sót lại trong phòng nghiên cứu. Ngay khi hoàn thành nâng cấp 2 kỹ năng cuối cùng thì thành tựu này cũng đã xuất hiện, và như vậy mình cũng đã hoàn thành 100% trò chơi này. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.